People are counting on me. The runes decide my path. I'm absolute. ก็ดีเขาทำดีๆจะทำดีๆแล้วก็สิ่งเหลืองpha có pha không ạ pha có Đúng rồi, vẽ chứ. không ạ đi Mặn à? có gì á có nào có không ạ mẹ đâu thì em kem mình chơi này chưa? Anh nhớ vậy? Đốt này đây. Ở đây là bỏ. Được chưa?
Còn mới là đây, đi đây. Đó. Nhóm rồi. A harvest moon, so aptly named. Đây ra. Cái dài đấy. Rồi cắt cho. Được. Rồi là một cắt cho nhá. Wonderful. Chơi đi. Được.
cao lên cao dần. Ở động đất à? Không phải. Đây là bọn anh đã đi lên. Ở động đất à? Không phải. Đây là bọn anh đã đi lên. Ca nhưng trong lòng như muốn nát ra khi mà em cố xem anh như một là trong phút giây mơ mê anh nhận ra anh nhớ em có dấu đi từng đêm chỉ làm cho khóe mi cay đen. Hôm nay anh phải công tác xa, vợ hãy cứ yên tâm và cứ ngủ ngoan nhé. Có số hồng xa vẫn nhớ vai mặt ấm, chớ lo anh sẽ về sớm với vợ. Anh ơi cho em hỏi đường này là đường gì anh? Đường này là vào tim em ôi băng giá. Trời mùa đông mây vẫn hay đi về, vẫn mưa rơi trên đường thầm thì vì đâu mưa em không đến được. Counting on me. Và trong mơ anh hái bông hoa anh cài lên tóc em rồi nắm đôi tay của em, nhạc vang lên theo trái tim anh từng nhịp bước đến bên em. Chợt anh như cái ngốc say sưa. Bao trẻ sự nhút nhát xong lại tự thù mình ở nhà. Muốn đẹp trai tôi rủ bạn thuê PT tập gym. Bạn kêu thôi hơi ngại đám đông nhưng story share toàn meme. Chơi game căng đét xong comment trên bàn phím. Nhưng ngoài đời Có số hồng xa vẫn nhớ vai mặt ấm, chớ lo anh sẽ về sớm với vợ. Rồi kêu anh từ mặt anh nhìn, đừng đưa đến nơi đắm chìm chìm về tim một lối thoát. Ngày qua ngày nghĩ về anh được yên lòng vẫn Vâng. Nguyên tôi luôn. Hãy quay rồi đi. À, đấy. Ủa? Ủa, sao con hai của vậy? Ủa rồi. Em có vứt hộp ở đây không? Tôi cầm hộp. Ngồi ở đâu em nào?
kiểu thì ra là nó cất như này à? Ừ. Thì sáng rồi là cất ra. Sáng nay ông lục ngoài máy mới cất được rồi. Cất được. Đây xỏ máy. Cất anh phải công tác quay máy này. Vợ hãy cứ yên tâm và cứ ngủ ngoan nhé. Có sống hơn xa vẫn nhớ vai mặt tâm. Chớ lo anh sẽ về sớm rồi. Tối thôi tôi đi ăn tối. Tụi em sẽ đi buffet trà sữa. Đi ăn cứt. Kìa, anh bước sang rồi chạy ra vẫn thua. Men một hiếu trước hai, nhìn tụi anh thật cool, lạnh như bông mà không cần cố. Tên tôi lên càng cao này như B-Ray ở trong thành phố. Bài ra bài liên tục lặp lại như một tần số. Còn bạn sẽ cũ của em hâm mà tập bất cứ một thằng ngốc. Nhưng trong cả thế giới ánh mắt anh chỉ say người. Ngày ngày bên em yêu em cứ làm chỉ vậy thôi. Nụ cười anh ấy. Đây là bọn anh đi lên đây là bọn anh đi lên Đó, còn tên gái á, đừng có bảo vệ đấy. Không, nếu là cái quân dòng cũ cơ rồi thì ngon. Bây giờ nó cố định 3 tia rồi. Chả làm gì. Chưa tới hồi kết xây nâu số thành phố trên đôi Jordan. Máu bên nhau bên lên những thứ anh tập về. Chestnut lên cao dần ở đồng đất à, không phải đây là bọn anh đã đi lên ở đồng đất à, không phải đây là bọn anh đã đi lên. Cô đang trong trên căn nhà rời vẫn như ta gốc đau. What sound does that letter make? What sound does that letter make? Make it sound it out, yeah. Cây không muốn lá gì cả. Nhá sống lại muốn đẹp trai tôi rủ bạn thuê PT tập gym. Bạn kêu thôi hãy lại đổ đông như story share tầm mình. Chơi game càng lẽ sống comment trên bàn phím. Ngoài đây đọc làm gì bạn Đây là không? Tôi dám hỏi em đâu có tiền. Hỏi không có tiền, hỏi làm gì ta? Tình yêu là những tình yêu là những đứa trẻ sân chơi. Chỉ cần biết nó sẽ cần biết thôi. vào trẻ sinh vũ nhá sống lại kẻ thù mình. À đây rồi. Tôi còn để ra một đây. Bên nhầm rồi. Bên nhầm rồi. Nice. Được rồi. Biết có mình, biết có đồng đội. Ở đây. Sao mới làm cái gì kìa? Lóc giòm.
Hỏi chấm. Hết tiền hết tiền rồi. Tiền. Ghi sổ rồi. Tiền. Lấy tiền nào tiền tài khoản. Cái nào đây? Là bên biết chẳng đấy. À tao có tiền lẻ này. Làm bao nhiêu anh? 20. Mỗi lần tối mà thôi làm luôn 50. Tôi là 20 thôi. 80. À thằng đấy có vô. Lấy có vô chắc thì lấy. Em về mà. Về có mẹ mày cái việc ai làm? Anh. Tao chịu. Bây giờ tao mệt mấy hôm rồi á. Sắp hết chưa? Ăn đi. Ngồi khó. Em giờ nước mắt đi. Tao không có tiền. Đánh đuổi. Mắt nữa, xin thật mắt nữa. Bán được bao nhiêu phần trăm? Bán được bao nhiêu phần trăm? Nhắc mày nhớ em Phải cho mình cái gì đâu, cứ xin thôi. Ui. Nói chung là bây giờ đấy. Khó thế cũng gì đâu. Em không đổi dây như con em rồi. Chụp mẹ em ấy. Tiền này tiền ngày hôm qua à? Đưa đây. Để tao đi mua đồ ấy. Làm sao? Mua đồ ăn. Đây là lấy cái túi xích ăn. 30. 30. Đây là cái túi. Ai em bảo? Đấy gọi đây, mày gọi đây. Đây. Đấy nhá. Tôi đuổi với em đi. Cho anh một túi xúc xích. Một xúc xích này. Một túi. Một túi. Mày xảo đây ra. Tao không có tiền là gọi tao hết tiền rồi. Tao không ăn điện thoại nữa. Mẹ mày. Được rồi. Còn tách chưa? Quay lại xóa. Ê, đâu đâu kìa. Được lắm, khổ. Còn gì ấy là lấy nó đi. Chứ anh chưa vứt cho mình cái gì ra ấy. Đi thực sự. Đi thực sự. Được. Ú thật luôn đấy. À con này cô. Đúng rồi. Ok. Tôi bỏ ra đây. À, có. Người vàng mà. Đấy đây bán được. Đấy bán được mà. Nói gì đâu. Rõ ràng. Ủa, tao tự lòng rồi. Tôi lại tự lòng rồi. Kéo ra. Vẫn kéo ra. Để đây đấy, để đây túi xích ra. Đi cho mẹ mày còn nợ tao tiền đấy con chó rách à? Tao nói là đòi thôi con chó rách này. Đã họ đã lấy tao đâu? Chưa lấy đã đòi tiền. Tao chẳng phải trả. Chó rách. Chó rách trả nợ đây là gì? Trả nợ đi còn gì? Đừng có mẹ mày tôi lớn chết mẹ bây giờ. Mày cứ không nhớ đấy. Nó rách à. Mẹ mà.
Cho tay cái bây giờ hình như mày hẹn từ trước hay sao ấy. Mày hẹn tao từ trước ấy chó. Lấy ăn thật siêu. Nhịn được. Chẳng quan trọng. Nó là quan trọng luôn. Ủa? Không lên được đâu mà bắt. Lên được. Tôi cái máy bên này này. Ra này. Mày chơi sang vừa thôi. Trở tay kìa. Thằng cứu được luôn mà. Ồ nhiều đấy kìa. Kia có để ra ba. Nó nên được con áo xịn ạ. Áo về son hai. Ui, để ra ba kìa. Cứ ở đồ kia không khỏe về, nó sợt sau hát này thế nhá. Em bó phải rồi. Nè, nó sang nè. Có gì nữa đâu mà không sao. Nó có rồi. Ui. Mày về nhà. Ai à? Biến mất luôn phải là nổ. Cái gì đâu. Nó đồn kia rồi. Đoàn ơi. Adam ơi. Không rồi. Không thể nào mà anh. Hương này Adam không? Hương. Này Adam không? Hey. Thằng nhân viên của tao lấy đồ lên cho mình mà. Nhân viên lại. Ngủ ngu qua chơi. Ngủ ấy. Are you the hunter? Let us hunt. Are you the hunter? Are you the hunter? To ra mình được. Đúng rồi. Thằng Fiora chơi kia phải thắng rồi. Mẹ cái tiếng nghe này nữa. Game này thắng không ăn được nữa.
Gì? Ngòm lắm. Xong thắng vừa không về? Thắng vừa về. Nhà đánh sớm bốc đánh. Đúng rồi. Này có bị dư hải sản không? Cũng đã điểm danh. Liếu. Tao hỏi thế thôi. Thật. Sản là bóc bỏ rồi thì không bị đứng rồi. Về đây. Dạ. Còn thì đây. Đi cái tao nói rồi, nó đi cái đừng chết cụ bây giờ. Cái để đó. Có làm chụp nó lấy luôn rồi. Có đấy. Ra rồi. Cái đó bảo bạn cho nên là cái ra rồi có đúng lắm chụp Cái không? điền tốn mẹ. Bà đấy à, bà đi đâu ấy? Không có làm chụp nó để lại đâu. Có thể trên kia nào cho ta làm. Quay đây. Quay đây. Quay một tiếng này, lòng một tiếng quay ở đây. Bây giờ cất. Thế bao ăn cả bao có mua đây về dẻo hơn. Anh có xây à? Đá đá. Cái này. Cái đá gì anh khách à? Có. Có tính ra. Cái gì đó chết à? Lên dẻo rồi. Đây, từ cái một. Thằng đã thôi cả được. Thằng tóc xe máy. Đứng ngay. Ở đây xuống ngay em ơi. Tao hết tiền mặt rồi mà không nghe à? Ôi, Kìa, thế không ai đánh à? Tao bị nó bờn mãi vậy. Ở đây. Mà tao cứ như đuổi này à? Đây. Cho đừng máu đây. Đừng làm người ăn làm thế. Chói trong cái lồn. Chết rồi. Súng nó con sọ. Ui mày bậy. Ui nó cũng Tôi có mèo đây. Mút quẩn à? nhỉ? Nói được rồi. Nó có 6 rồi. Tao còn chưa lấy được cái đồng luồn nào của bên kia đâu. Cục đã cấp 6 rồi ạ. Chết bé rồi. Nhét kiểu trong nó cấp 6 trước mà. Ăn nó không gọi. Rồi.
Cảm ơn. Này tớ chịu. Làm được. Rồi. Không cứu gì cả. Ui đâu á? Ôi. Đấy, đánh nó đấy. À. Cảm ơn. Máu đi. Có hy vọng sống. Đứng lên. Ê, coi đây cũng được rồi. Ui đâu. Quên này. Hai. Đứng lên. Mày không cho nó ăn nữa à? Ăn thà phải ổn. Cho một tháng. Hay mấy? Một tuần nữa. Đi thăm bì. Không biết luôn. Để tôi. Kìa. Hai lần. Rồi, chết cả. Ui ra thằng kia. Sợ, mày ái cả. Nông nghiệp. Mày nhi cầm nâng cấp bằng giá. Ô kìa. Bằng giá này. Anh nhỉ? Đúng rồi, nó cũng. Gì ấy? Ê tao luôn. Đâu luôn. Tung nhá. Mất cũng hết tung ạ. Ảo thật. Tung đẹp luôn. Tới em tới. Đùa rồi. Trừ rồi tí mà đấm mình. À đây. Ly lên đồ. Chà. Bạn thằng nào? Đâu vậy? Đây. Thằng đi. Xe máy. Máu.
ui đéo kịp á. làm Có nhưng mà không đèo cứu mình thôi. Chịu rồi, cố tình không cứu cho mình chết. Tiếp chút tích. Tiếp chút tích. kìa đâu vậy? Này. Ui, đâu á? Ai biết rồi. Làm thế. Quên mất là mày không được người. Ui. Bịt. Người Chúng mày vậy? Thôi. Ma. Ta lại rất mừng vậy. Thằng kia không ấy. Mày bút giáp thế rồi mà. Hai tành hết đâu là đam. Kìa Nhi. Cái không ai nhìn thấy gì đâu. Kìa. Tôi mà. Cái gì? Ê. Ôi bốc hơi mẹ luôn.
Sai rồi. Ê, cho em bay phát. Đố à? Bởi sinh nhật. Tí này Sơn không? Tiếng A trừ. Flames nor their depths could claim me. Kem rồi nhá. Ngu nào đấy? Ngu lắm ạ. Tủ này nữa hả? Cái trưởng tem nó thế kia. Tại sao tem nó lại như thế kia? Một đang trên đấy mà. Có đâu. Go bay, yellow. Go bay. Em có bom này không? Anh đi à? Rồi đi dùng đéo đâu? Anh cầm đi. Rồi không phải chết đi rồi lần nữa không qua các anh khám tặng bom luôn. Dễ rồi. Có đấy. Có để em chạy qua cam cho 4 phút. Rồi. Tao này nó kịp chịu. Vô đây. Ta này. Rồi. Không được mình về đi nữa. Rồi, chết rồi. Rồi, qua đi. Anh bây giờ nhỉ? Ô bay lột. Đâu ra đấy.
Cái lịt về chưa bạn? Còn đây đâu? Chết luôn. Tăng cái này đánh gì? Giờ sẽ gặp cái lưng. Kéo sân chúng. Chị ơi, em bảo em tôi tìm một con xin người anh đi giờ anh thằng hết khó đánh lắm. Bắn khó chịu đấy kìa. Sao ép sâu ấy. Giờ nó chơi xấu rồi, chơi xấu thua. Ai ảo nhỉ? Đấy, số 6 tí xuống kia. Đi đâu. Không có thằng đâu. Rồi. Tên ba thôi. Không nhớ. Kia ở đây. Ai biết gì đâu. Bạn bè đấy. Tôi mới qua thôi, qua không có tiếc gì nhiều. Thôi đi. Sướng chưa? Chưa. Đầu tiên tôi tàu luôn. Tốt kìa. Rồi. Đây lắm. Kìa. Ai để chúng tổ tuyết đây? Liếm mình kìa. Nhau ấy trưởng. Liếm phát tự gửi.
Chết chưa? Em rồi. Được rồi. Rồi cái lẩu này. Nguyen cái được. Giờ chấm máu giờ. Em xem nó ở đâu. Tôi chờ tôi. Tao nghe. Please. Quá được luôn. Con mẹ. Ba. Hả? Anh đi đâu thì bỏ ra phía. Sâu gì? Bỏ ra. Đi ra phía thì. Về tiếp ăn máu tiếp đi. Gì hả? Hai rồi. Anh làm gì? Anh biết anh cầm gì không? Anh cầm Oliver đi. Kìa. Anh cầm Oliver đi. Đi. Đi lên. Hả? Đi luôn. Sao lại không? Cái ảo thế. Ôi đồ đâu. Đứng lên làm gì ạ? AK rồi tôi đợi đi.
And I wouldn't. My two friends, Bill and Jimmy, were their names actually. Right. Went up, and Bill went up first and shook his hand because Bill had the balls of the group. And I stood on the curb like wah, and Jimmy went up and they shook his hand, and he actually stopped and they drove on. And my friend Billy said the oddest thing. He said, "What would you to this policeman after he left?" He goes, "What would you have done if I'd have told you I had a gun?" And the policeman, "I wouldn't have done a damn thing, boy, as long as you don't take it out." Huh. So I just went, what was that conversation? That was weird. So we got in the car, and we went to Mickey Mantle's bowling alley for lunch. And we were going to go over to where he was going to give a speech because we knew the guys at Market Hall, like the security people at Market Hall. And we were going to sneak into the building at Market Hall. And so we went to Mickey Mantle's bowling alley. As we're going into Mickey Mantle's bowling alley, there's a receptionist sitting there, and she says to us, "The president's been shot," and we start laughing at her. Right. And no, thinking she's joking. Yeah, thinking she's joking. And my friend Jimmy listens to her little radio headset and says, "It's true." And we start running across the parking lot, screaming, "The president's been shot," and everybody's yelling at us, going, "You kids, cut it out. That's not funny." When we're going, "No, it's real." So then I get in the car, and we decide where are they going to take him. They got to take him to Parkland. Right. So we get up on the road going to Parkland on this freeway, little freeway, and there's a guy in the middle of the road waving his hands, jumping back and forth across the lanes. And I'm driving. I'm trying to maneuver the lanes, and he's waving his hands. And I finally, I'm going to hit him, so I have to stop. And he puts this thing up on the window. It says, "Secret Service, scoot over. I'm taking your car." Wow. And I go, "Okay." So I scoot over. He gets in the car. We drive into Parkland Hospital with this car, with my car, my Buick. And he says, and he's got this, we're going through, and there's, guns everywhere. Right. And he's got this, whatever he's got, credential on the window, side window. He's driving like this. We're not saying a word. I'm sitting there like, I'm going to get my head blown off. And we go through, and he gets out of the car, and he says to us, "Do not get out of this car under any circumstances." Wow. So we sat in that car for 2 hours. Easy. And we were there before Kennedy's car got there. Wow. Kennedy's car pulled into the lot. We saw Jackie stand up. But wait a second. How come it says here? It definitely wasn't Lee Harvey Oswald, and that's not my theory. He didn't see a thing. He can't say. Wait. You go, "I just know things." But I can't say anymore. I've been threatened, so I've got to keep very quiet. Well, I didn't see the assassination, but I was at the hospital when JFK got there. Well, that's because as years go past, because I was interested in the thing. Right. I said I was at somebody's house, who I'm not going to mention because it's not mentioned in the book. Okay. And I said to a certain group of people that were at this house, so we're having a good time. It's in the early 70s, so there's things being passed around for people to have a good time and make people talk a lot. Yeah. And I turned to some guy and I said, so listen, man, I'm not you. Who really killed JFK? It was in the 70s. And he sits back and he says to me, "Don't you ever ask that question again." Don't you ever ask that question again? What kind of fucking answer is that? Because if you do, you might get asked to the wrong guy, and you'll be sorry. Oh. The hell is that? That's nothing, is what that is. That's nothing. Hey, it was enough to scare the hell out of me, and it would have scared the hell out of you too. Howard, it would have scared the hell out of you too. I don't want to know. If you would have seen the face of the guy saying this to you.
Did you get a lot of pussy when I'm talking at the top of your game when you were on tour singing your brains out? Was it like one blurry? Well, I can just tell you this: when I was in high school, I didn't. I'm not coined with the name sex god for anything. Right. And people used to say to me, "How does that fat?" Can you say anything you want? Yeah. You can, okay. How does that fat motherfucker get all these good-looking women? Did you get a lot of famous women? I dated some famous women. No kidding. Beverly D'Angelo and... Who? Beverly D'Angelo. Beverly D'Angelo. I think she's hot. I like that. A lot of the soap stars here in New York. No kidding. Yeah. Beverly D'Angelo, very loving. I mean, at her height, she was some looker with the big boobs and the whole thing. Yeah. And then my wife, when I got married, my wife found a picture of Beverly in the bathtub. Oh man, I would love to have played hide the salami with her. And then just Broadway actresses. Man, you must have gotten them all. Well, I had the best looking girl in high school. No she kidding. was voted best looking. That's who I took to the prom. I thought when you were a kid you were morbidly obese and no one was allowed to play with you. Well, that's when I was a kid. But when I got into high school and playing football, and you slimmed down. I slimmed down my senior year. And how fat a kid were you? Oh God, I was huge. Like how old were you? Like when the kids weren't allowed to play with you? I was in the 5th grade. I weighed 185. 7th grade, 240. So what? All the other parents were like freaked out, like you might be some sort of freak. Yeah. You can't. My kid, you can't come play with my kid. Oh, that's the most painful thing. They didn't want you in the house? No, they didn't want me in the house. Wow. Like you might squash the kid or something. Or break the furniture. What were they afraid of? Well, it used to piss me off. I used to break the furniture then. I did. I broke out. Some woman wouldn't let me play with her son, so I took a big stick and broke out her plate glass window. Wow. Were you told that to your face? Like the people go, you can't play with my kids because you're fat? Yeah. Jesus Christ. That's terrible. You've been in psychotherapy over all this? Between your dad beating you and none of the kids being allowed to play with you? Well, I was in psychotherapy because of Batted to Hell, but it probably stemmed from... all of this other thing. Yeah, because I remember you had like a breakdown after the big did you? success. I had a major breakdown. Oh, did you? Like lay in bed like Artie over there? I mean, not get out of bed? I was climbing like me. I was climbing ledges on 77th Street. No kidding? Yeah. Almost kill yourself? Oh, twice, yeah. How'd you do it? One time I took an overdose of some pills that Steinman had, and they took me to the hospital and pumped my stomach. And the second time was they pulled me off a ledge over on 77th Street, and I don't remember being on it. You were going to jump. Yeah, I don't Were you remember. on acid This or is anything? when you say, how can people kill themselves? It's real simple, man. I didn't know. No, I wasn't on anything. I don't know. I don't remember being to this day on the ledge of 77th Street. How do you explain that? How do you explain not knowing you were on a ledge trying to kill yourself? Yeah, what was happening directly before that? I don't know. You mean you went into a rage? I was in a huge depression. Wow. Well, I could see why. The old man was just totally... Well, what really depressed me, I think, where I think it's... And now we're doing psychoanalysts here, so I think it's coming from that when this... Due to my childhood, that success of Batted to Hell, probably what I was thinking was I wasn't deserving. Mm-hmm. Right. You weren't good enough. I wasn't good enough. Can't even imagine you being that fat and the parents telling you can't play with the other little I've kids. never heard of fatness being the reason you couldn't play with somebody. Oh, but I kind of get it. I mean, like if you see some really big kid, and you probably looked older than all the kids because you were so fat. Bigger. I mean, I was a lot bigger. You're probably shaving in the 5th grade. You know what I mean? Because it fucks your hormones I don't shave up. now, really. So. Back then you were. That's weird. I would have played with your Meatloaf. Thank you, Howard. I really would. I had a lot of fat friends. But your mother might not allowed it. Maybe you're right. Maybe they were scared. When did he get the nickname Meatloaf? Was that as a kid? He hates his real name. No, Meat. My dad called me Meat when I was 9 months old. Is that right? Yeah, but I thought you hate your real name. Well, I do, so that's why I went to court. Yeah, what are you, like Darren or something? I was Marvin, and this was the other. See, here's another thing. This is enough to destroy anyone, and now we know why I'm completely out of my fucking mind. Are you still out of your mind? Yeah, yeah, of course. Okay. But it's fun now. Right. Levi's had a commercial when I was a kid that said, "Poor fat Marvin can't wear Levi's." Oh, shit, you're kidding. Even No, the I'm not kidding. commercials, the TV was calling you fat. And then the kids at school would probably go, poor fat Marvin can't wear Levi's. And the problem is that Levi's, unless I went down and got men's size Levi's,
and that were way too long, and then they had to be rolled up funny and or cut off and sewed. They weren't the real Levi's anymore. Right. You couldn't wear them. Thank God you got into football. Yeah. That's when you got your acceptance, right? Right. Because I started playing football in the 5th grade. Thank God you weren't like a pussy, you know? I mean, Yeah, you get could up there play and some play. sports. Yeah, yeah. And then I had a reputation for you didn't want to fight with me. Right. Because you'd be a maniac, Well, no, right? I used to take in 3rd grade. I used to take on the entire class. Yeah. You know, it was like a Chung Chan Fin Lee movie. So you would get so fucking depressed that would you curl up in a ball? Like for a while, we couldn't get Artie out of bed when he had to do his movie. Yeah, he was over there crying. Remember that, Artie? Yeah, Yeah, that was me. That's tape of me. What would you do? Would you just lay in bed and Does like... Artie live in a very large cave? Yes, that's what the echo. That's not actual tape. Yeah, it's a very All large right, so now cave. you got a new album. That's why you're really here. Meatloaf is here. You know, I'm here. I'm here to see you. I don't. You know what? If you don't talk about the new album, I don't really care. You don't even care. I do not care. You don't care. No. It's like F you album. How Yeah, long did you no. work on this album? A long time. This is a lot of pressure. So maybe you should talk about the album. Yeah, we better talk about it. this Yeah. isn't Bad Out of Hell 3? It is. Yes, Oh, it it is. is. Okay.